Tôi xuyên thành con mèo nhà của phản diện tàn tật. Hệ thống bảo tôi cứu rỗi hắn. Thế là khi hắn tự ti đập đập cái chân tàn của mình, tôi vung móng đánh đổ luôn cốc sữa. Hắn mắc chứng sạch sẽ nặng, đành ngừng buồn bã, chạy ngay ra lau sàn. Lúc hắn đờ đẫn nhìn chằm chằm lọ thuốc ngủ trên đầu giường, tôi nhào tới làm rối tung cái cổ tay hắn. Hắn bị ác ám ảnh, đành bỏ suy nghĩ lung tung, chạy qua chỉnh lại cho ngay ngắn. Sau vài lần như vậy, hắn không những không muốn chết nữa, còn tích cực chữa chân. Việc đầu tiên hắn làm khi đứng dậy là túm lấy tôi, rồi up hình tôi lên mạng. Chiến thần mèo anh lông ngắn bạc ác ma, đăng lên cho tụi bay ghen chơi. Lúc tôi xuyên qua đây, phản diện đã tàn tật rồi. Tác giả để hắn hắc hóa, đã cho chị gái đến người thân duy nhất của hắn đến chết thảm, rồi sau đó lại để con mèo duy nhất chị để lại cũng chết luôn. Con mèo đó chết vì sinh khó. Tôi là đứa mèo con duy nhất sống sót, nên Bùi Hạo Nhiên không ưa tôi lắm. Để đánh dấu sự tồn tại, tôi đi qua đi lại trước mặt hắn cả chục lần. Hắn ngồi trên xe lăn, nhìn tôi từ trên cao xuống, mắt hiện lên chút ngơ ngác. Vì con mèo nhỏ trước kia sức khỏe yếu từ bé, cả ngày nằm in trong ổ, chẳng động đậy. Hồi quang phản chiếu hả? Chẳng lẽ sống không lâu nữa? Mới mở miệng đã nói câu đáng ăn đòn thế này. Tôi bực mình làm bộ mặt mà tôi tự cho là dữ tợn lắm luôn. Tiếc thay, mèo con mà giận thì trông như đang làm nũng. Bùi Hạo Nhiên cười nhạt một cái. Giận mà giống hệt mẹ mày luôn. Không biết nuôi mày thành ra thế này. Sau này xuống gặp mẹ mày, không biết có bị trách không? Tôi kêu meo meo vài tiếng với hắn. Hắn tưởng tôi đói, liền lấy một túi cát mèo to đùng, đổ hết vào bát. Xong xuôi quay lưng đóng sầm cửa lại. Ăn đi chứ sao? Tôi còn chưa thử cát mèo bao giờ. Đúng lúc tôi đang cắm cúi ăn ngấu nghiến, hệ thống nhảy ra. Đừng ăn, tao bảo mày cứu rỗi. Phản diện chứ không phải bảo mày là mèo thật. Phản diện lại đang tự ti đập đập chân mình kìa. Mày đi ngay bây giờ là đúng lúc lắm. Tôi lười biếng đáp. Hắn đóng cửa rồi. Tao vào kiểu gì? Cửa đóng thì mày mở ra chứ. Coi tao giờ nhỏ xíu thế này, cả ngày cũng chẳng với tới tay nắm cửa. Thế thì sao? Tao biết làm sao nổi. Làm sao đây? Chuyện này đâu phải việc mèo con như tao lo. Hệ thống phát hoảng lại nhảy bên tai tôi. Tôi bị nó làm phiền đến chịu không nổi, đành nhảy phốc lên bàn, giơ móng lên, chặn nhẹ vào cốc sữa trên bàn. Sữa đổ loang ra sàn ngay tức thì. Mảnh thủy tinh văng tứ tung, quả nhiên không ngoài dự đoán. Chưa đầy vài giây, Bùi Hạo Nhiên từ phòng lao ra. Hắn nhìn sàn nhà bê bết. Gương mặt vô cảm cuối cùng cũng có chút dao động, với một kẻ mắc chứng sạch sẽ trầm trọng như hắn. Chuyện này còn khó chịu hơn cả chết. Mày định làm phản hả? Hắn quát tôi một câu, quay người vào nhà vệ sinh lấy cây lau nhà. Tôi nhân cơ hội nhảy xuống khỏi bàn. 4 móng dẫm đầy sữa loang. Khi Bùi Hạo Nhiên cầm cây lau nhà bước ra, trên sàn, trên sofa đầy dầu móng sữa của tôi. Mày lập tức xuống ngay cho tao. Tôi chẳng thèm để lời hắn vào tai. Người lành lặn còn chưa chắc bắt được tôi. Huống chi hắn ngồi xe lăn. Thế là tôi hài lòng quay về ổ nhỏ của mình. Nhớ ơn tôi. Đến khi Bùi Hạo Nhiên dọn xong, mệt là người, ngủ luôn trên sofa. Hệ thống tròn mắt kinh ngạc. Trời ạ, đỉnh thật. Chứng mất ngủ của phản diện bị mày chữa kiểu này luôn. Tôi chẳng buồn đáp nó, nhảy vào lòng Bùi Hạo Nhiên. Hai lòng nhắm mắt lại. Khi tôi tỉnh dậy, Bùi Hạo Nhiên đang nhìn tôi với ánh mắt nửa cười nửa không. Lúc thì làm loạn nhà, lúc lại ngủ trên người tao. Mày trả thù hả? Vừa nói, hắn vừa túm gáy tôi nhấc bổng lên. Là mày tự chui vào tay tao đấy nhé. Không thì tao cũng chẳng bắt được mày. Nhưng hắn cúi nhìn chân mình, lại nở nụ cười tự giễu, rồi thả tôi xuống, đẩy xe lăn vào lại phòng. Thật là thất thường. Trước khi hắn kịp đóng cửa, tôi lách qua khe cửa chui vào. Hắn lạnh lùng liếc tôi một cái, rồi ánh mắt dán chặt vào lọ thuốc ngủ trên đầu giường. Công toi một ngày. Tôi chán nản nhảy lên giường. Bùi Hạo Nhiên lập tức quay sang nhìn tôi. Đừng nằm trên giường. Chưa kịp phản ứng, tôi đã bị Bùi Hạo Nhiên tùng xuống khỏi giường. Rõ ràng so với việc đi chết, hắn càng không chịu nổi nhà bị làm bẩn. Bùi Hạo Nhiên tiến lại gần giường, cầm lọ thuốc ngủ lên, nhìn hắn sắp nuốt thuốc. Tôi nhảy phóc lên tủ của hắn. Trên đó bày mấy món đồ chơi hắn sưu tầm trước kia. Bùi Hạo Nhiên cầm thuốc, dùng ánh mắt cảnh cáo tôi. May mà dám làm đổ tụi nó xuống. Mày to luôn. Tôi mặc kệ lời đe dọa, vung móng làm rối tung hết mấy món đồ chơi. Bùi Hạo Nhiên phát điên lên, trứng ác bùng nổ dữ dội. Hắn đặt lọ thuốc xuống, tức tối túm tôi lôi khỏi tủ.
Rồi, cẩn thận chỉnh lại từng món đồ chơi về đúng vị trí. Đúng là hiệu quả tao mong muốn. Không chết là được. Trong lúc hắn bận túi bụi, tôi lén dùng móng đẩy lọ thuốc, giấu nó vào một góc khuất kín kẽ. Đợi đến khi Bùi Hạo Nhiên chỉnh xong món đồ chơi cuối cùng, quay lại thì phát hiện lọ thuốc ngủ trên đầu giường đã không cánh mà bay. Thủ phạm là tôi ngồi cạnh giường, ngẩng đầu nhìn trời 45 độ. Bùi Hạo Nhiên nhếch mép. Lần đầu tiên không đuổi tôi xuống giường. Tôi tròn mắt nhìn, hắn kéo ngăn kéo đầu giường ra. Bên trong là cả chục lọ thuốc ngủ. Con cứu kiểu gì nữa đây? Tôi chỉ muốn lao tới cắn hắn một phát cho hả giận. Lúc này Bùi Hạo Nhiên quay sang nhìn tôi, mắt ánh lên chút đắc ý khó nhận ra. Hêm, muốn tao đừng uống à? Tôi chẳng thèm động đậy. Được thôi, mày lộn một vòng sau thì tao không uống. Lời này là người nói được sao? Tao là mèo, chứ có phải diễn viên xiếc đâu. Tôi ngán ngẩm quay mặt đi. Bùi Hạo Nhiên như đọc được suy nghĩ của tôi, lấy điện thoại mở video cho tôi xem. Mèo nhà người ta làm được nè. Sao mày lại không làm được? Thằng này bị gì vậy trời? Dám đêm chiêu ép con da gà tôi hả? Bùi Hạo Nhiên bị bộ dạng tôi làm cho buồn cười. Lần đầu tiên giơ tay xoa tôi mấy cái, nhưng lại hơi bỏ. Giống mẹ mày thật. Cảm giác sờ chán chết. Ai bảo hắn sờ đâu chứ? Tôi nhe răng gầm gừ với hắn một tiếng. Hắn vỗ vỗ tôi, bắt đầu tiễn khách. Thôi, hôm nay tao ra ngoài ngủ đi. Tôi nằm im trên giường không nhúc nhích. Thật sự cái nệm này mềm quá đi. Bùi Hạo Nhiên thấy tôi không động đậy, giọng trầm xuống. Đừng có được voi đòi tiên nhé. Tôi chẳng thèm liếc hắn một cái. Hắn tiếp, tao đếm tới 3. Tôi ngẩng lên, nhìn hắn với ánh mắt đáng thương, nhưng hắn vẫn lạnh lùng. Bán cũng vô dụng. Mèo, tao thua rồi. Bán không xong, mèo. Mèo, Bùi Hạo Nhiên chịu thua luôn. Miệng cứng bảo, chỉ tối nay thôi đấy. Có 1 là có 2, có 2 là có 3. Chẳng mấy ngày nữa, cái giường này sẽ là thiên hạ của tao đến mèo con. Mấy ngày sau đó, đến giờ ngủ là tôi lại chạy tót lên giường Bùi Hạo Nhiên. Mấy lần đầu hắn còn giả vờ từ chối lấy lệ. Sau quen luôn chẳng thèm nói gì, dù mặt vẫn kiểu cả thế giới nợ tao tiền. Nhưng hắn không còn tìm chết nữa. Khuyết điểm duy nhất là hắn vẫn chưa hiểu một con mèo nhỏ xíu tuổi này như tôi rốt cuộc nên ăn bao nhiêu. Lần nữa hắn đổ cả nồi cát mèo cho tôi. Tôi chịu không nổi, phát ra tiếng kháng nghị. Nhưng Bùi Hạo Nhiên tỉnh bơ bảo, không cần cảm ơn, ăn đi. Tôi gấp gáp kêu thêm mấy tiếng. Bùi Hạo Nhiên chẳng hiểu ý tôi chút nào. Tao bảo không cần cảm ơn rồi, ăn đi là được. Thôi kệ, nói không lại con người. Tôi đành lao đầu vào núi cát mèo ăn ngấu nghiến. Bùi Hạo Nhiên ngồi gần đó, thích thú xem live sờ chim mèo ăn của tôi, miệng vẫn không ngừng. Nhìn mày nhỏ xíu mà ăn khỏe ghê. Tao vừa vào kho xem thử, còn có vài gói cát mèo thôi. Tôi không tin nổi quay sang nhìn hắn. Hắn có nghe nổi mình nói gì không vậy? Đổ lỗi cái này cho tôi luôn hả? Càng nghĩ càng tức. Ăn vài miếng rồi nằm mì trong ổ mèo, ngáp một cái ngủ luôn cả chiều. Đến tối, tôi giận dỗi không thèm qua chỗ Bùi Hạo Nhiên, nhưng hắn lại tìm tôi. Sao mày không qua ngủ nữa? Tôi mặc kệ chẳng thèm đáp. Hắn bốc tôi ra khỏi ổ mèo. Sao không kêu gì hết? Chẳng lẽ vì chưa tao bảo mày ăn khỏe mà giận? Nhớ dai ghê ha. Đúng là tôi nhớ dai thật đấy. Nên dù có ngủ trên giường hắn, tôi cũng không thèm nằm gần nữa. Bùi Hạo Nhiên thấy tôi cách hắn cả ngàn cây số, cười rúc rích bên cạnh cả mấy phút. Cười xong vươn tay kéo tôi lại gần. Cơn giận của tôi tan biến ngay tức thì, không phải vì tha thứ cho hắn, mà vì cuối cùng tôi cũng huấn luyện hắn thành kiểu tôi muốn. Tôi đang định đổi tư thế ngủ cho thoải mái, thì điện thoại Bùi Hạo Nhiên cứ kêu reng reng. Hắn mở điện thoại liếc qua, là một số lạ hoắc. Gửi cho hắn mấy tin nhắn, đừng cứng đầu nữa. Xin lỗi Tống Châu đi, về đi, chân mày giờ chẳng đi được. Một mình ngoài đó sống sao nổi. Chỉ cần mày sửa tính chút, xuôi theo Tống Châu, nể mặt tao, nó sẽ không làm gì mày đâu. Ai ngờ Bùi Hạo Nhiên chẳng do dự chút nào, block luôn số đó vào danh sách đen, rồi quay sang che mắt tôi lại. Mèo con đừng nhìn mấy thứ này, ghê lắm. Hắn không nói tôi cũng biết. Tống Tụng Châu, em trai cùng cha khác mẹ của hắn, cũng chính là nam chính của cuốn sách này.